anh biết không, em không tin hai đứa mình có thể cùng nhau đi qua một chặng đường dài hơn 6 năm. Giờ đây em sẽ là vợ anh rồi. Em thấy rất hạnh phúc anh à. Chức vụ ấy thật lớn lao và đầy ý nghĩa, vì từ đây về sau em đã chính thức trở thành một nửa của anh rồi. Tình yêu của anh dành cho em có lẽ bắt đầu từ ấn tượng đầu tiên. Hồi đó, lúc đầu tiên anh nhìn thấy nụ cười của em, thì anh đã thực sự bị nụ cười của em làm ngột ngạt. Có lẽ sau này cho đến khi anh nhắm mắt, thì anh cũng chẳng bao giờ quên được nụ cười ấy. Biết trong thời gian mình yêu nhau thì anh đã làm em khóc rất nhiều, vì có lẽ tính tình của anh và em quá khác nhau. Nhưng em hãy yên tâm, vì anh xin hứa những tháng ngày sau này anh sẽ cố gắng để mang lại hạnh phúc cho em. Bây giờ tại nơi này, ngay khoảnh khắc này, anh thực sự đang mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Anh sẽ là người chồng tốt, em sẽ là người vợ hiền. Chúng mình sẽ nắm tay nhau thật chặt để đi hết con đường đời này em nhé. Anh yêu em nhiều lắm, vợ yêu của anh. Em hứa sẽ yêu thương anh thật nhiều, chăm sóc anh thật tốt. Và em cũng mong mỏi rằng tình cảm của hai đứa mình sẽ tồn tại thật lâu về sau. Đến ngày mái tóc cả hai đều bạc đi, anh nhé. Yêu anh thật nhiều.